Xin chào tất cả quý bà con cô bác trong và ngoài nước. Xin kính chúc quý bà con ở Việt Nam có một ngày thật nhiều sức khỏe, bình an. Còn các cô chú bác hải ngoại có một đêm ngon giấc. Thưa cả nhà, chúng ta đã biết thời gian vừa qua, bà Nguyễn Phương Hằng đấu tố vấn đề từ thiện bẩn, ăn chặn từ thiện và thần y Lam Băm. Vấn đề này đã khiến cho dư luận trong và ngoài nước đặc biệt quan tâm và luôn luôn theo dõi những cái buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng trên các nền tảng xã hội. Mặc dù bà Hằng đã tố rất nhiều vấn đề tiêu cực, có rất nhiều thông tin mà có thể tham khảo để các cơ quan chức năng vào cuộc, nhưng chúng ta rất ít khi thấy báo chính thống họ đưa tin về những gì mà bà Nguyễn Phương Hằng nêu ra hoặc là vạch trần. Phần lớn nếu có thì toàn là những cái thông tin bất lợi cho bà Nguyễn Phương Hằng. Đó là lý do vì sao mà ngay từ đầu bà Nguyễn Phương Hằng đã tuyên bố bà Nguyễn Phương Hằng sẽ đấu tranh dựa vào mạng xã hội, dựa vào đấu tranh nhân dân. Thì có lẽ đây là cái sự lựa chọn quá chính xác đến thời điểm hiện tại. Gần đây thì bà Nguyễn Phương Hằng đã mời cha mẹ Diễm My, anh Thắng chị Mai và Lê Thanh Minh Tùng lên livestream chia sẻ về một cái vấn đề nhức nhối xã hội trong 3 năm qua. Và rất may và ơn trời VTV đã lên tiếng về cái vấn đề này. Đây là một cái thông tin rất vui và thông tin cực kỳ có lợi cho bà Nguyễn Phương Hằng trong vấn đề livestream với Lê Thanh Minh Tùng. Thì đặc biệt á, thì báo VTV họ có một cái phóng sự đăng trên cái kênh YouTube của VTV4 và họ có một cái bài viết đăng trên báo online của VTV. Ở đây là những cái thông tin mà cả nhà thấy rất vui không? Họ vừa đăng phóng sự, họ vừa đưa trên một cái bài báo về cái thông tin toàn bộ cái vụ việc để cho người dân người ta hiểu được cái vấn đề này. Và cụ thể đó cả nhà thì báo họ nói như thế này, tôi cũng xin chia sẻ một tí xíu thôi chứ không có nói nhiều về bài báo, bởi vì chắc chắn rằng cả nhà đã xem rất là nhiều rồi, cho nên là tôi cũng không có nói nhiều. Thì xin thưa cả nhà, mở đầu bài báo của VTV họ nói như thế này: những ngày qua, câu chuyện xoay quanh tỉnh thất Bồng Lai lại nóng lên trên mạng xã hội sau khi Lê Thanh Minh Tùng tự nhận là con ruột của ông Lê Tùng Vân, người xưng là Hòa Thượng Thích Tâm Đức ở tỉnh thất Bồng Lai, xuất hiện trên livestream của bà Nguyễn Phương Hằng. Tại đây, Lê Thanh Minh Tùng đã tố cáo những câu chuyện động trời ở tỉnh thất Bồng Lai. Vào tháng 10 năm 2020, Đài truyền hình Việt Nam đã phát phóng sự về sự thật của nơi gọi là tỉnh thất Bồng Lai, cùng những thủ đoạn kêu gọi từ thiện dành cho những đứa trẻ mà họ tự nói là mồ côi nhiều năm qua. Đó thì sau đó thì hàng loạt những cái thông tin mà VTV họ nói lên tiếng nói từ các quan chức năng vạch trần sự thật ở nơi đó là một cái nơi giả chùa, giả sư, giả mồ côi, và những cái cháu bé nhỏ đó là có mối quan hệ huyết thống với ông Lê Tùng Vân, là con ruột, cháu ruột. Thì đây là những cái thông tin động trời mà VTV vừa đưa tin. Thì cả nhà có thể vào bài báo của VTV, tôi đã chia sẻ trên cái tab cộng đồng á, cả nhà có thể vào xem phóng sự, cả nhà có thể vào xem bài báo để cả nhà hiểu hơn về câu chuyện. Khi mà hiểu lên về câu chuyện á, cả nhà sẽ dễ dàng theo dõi những bài livestream của Lê Thanh Minh Tùng, những cái buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng, thì cả nhà sẽ nắm được toàn bộ vụ việc. Và thậm chí là cả nhà có thể nghe những cái bài phỏng vấn giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ ở bệnh viện Chợ Rẫy, rồi xin lỗi cả nhà, bệnh viện Từ Dũ, rồi bệnh viện Hùng Vương, rồi những cái lời của chị họ Diễm My nè, rồi dì mợ Diễm My nè, rồi kể cả là anh Thắng chị Mai. Thì tôi cũng đã có chia sẻ, cả nhà có thể xem, cả nhà có thể nghe, và cả nhà có thể sâu chuỗi lại toàn bộ câu chuyện này. Và qua đó cả nhà sẽ nắm rõ hơn về những cái nội dung mà bà Nguyễn Phương Hằng sẽ livestream từ bữa đến giờ
trong câu chuyện của cái nơi được xem là giả mồ côi, giả sư. Đó thì cả nhà có thể vào xem nha, bởi vì đây cả nhà thấy là đây là cái phóng sự mà được đăng trên VTV4, đây VTV4 ha cả nhà. Còn đây là cái bài báo trên VTV. Thì cả nhà thấy là như vậy là chúng ta cũng xin cảm ơn VTV. Đây là cái bài báo trên VTV, cả nhà có thể xem. Thì đây là cái thông tin vui, và thông tin mà chúng ta thấy rằng là kệ những cái báo địa phương, báo phía Nam họ không lên tiếng thì thôi, nhưng mà quan trọng nhất là có đài truyền hình trung ương, đài VTV. Bởi vì cả nhà cũng biết VTV là tiếng nói của Đảng, của nhà nước, của chính phủ mà. Và đài VTV đó họ phát sóng rộng khắp cả nước, thậm chí là có cả bà con hải ngoại nữa. Cho nên những cái thông tin mà VTV đưa lên thì cả nhà thấy là sẽ được cộng đồng mạng, sẽ được dư luận người ta đặc biệt chú ý và lan tỏa rất rộng, thì nhiều người họ sẽ biết hơn Và cả nhà cũng biết trong thời gian vừa qua, chính VTV cũng có những cái phóng sự nói về hành vi lệch chuẩn, phát ngôn lệch chuẩn của nghệ sĩ Việt, rồi có những cái bài viết về làm rõ vấn đề từ thiện, có dấu hiệu trục lợi, có dấu hiệu không minh bạch, chưa minh bạch, thì VTV họ cũng đã lên tiếng vạch trần rất là nhiều. Và cái cô Mắm Tôm cũng đã được lên VTV, rồi anh Đờm, rồi cô Thị Tề, anh HL. Cả nhà thấy là VTV đều phản ánh cái vấn đề mà bà Nguyễn Phương Hằng đưa ra. Đây cũng là một cái tin tốt. Gần đây nhất thì cô bún đậu Mắm Tôm đã chính thức bị Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh bị phạt là 7,5 triệu đồng về những cái lời lẽ phát ngôn lệch chuẩn trong những cái vấn đề liên quan tới Hồ Văn Cường, liên quan tới bà Nguyễn Phương Hằng, vân vân và vân vân. Đây là cũng một thông tin tốt, bởi vì cô đã chính thức bị sờ gái và chính thức bị phạt 7,5 triệu đồng rồi. Thì đó là những cái thông tin vui liên quan tới drama này. Thời gian tới thì thưa cả nhà, bà Hằng sẽ tiếp tục đưa ra để vạch trần cái nơi mà Lê Thanh Minh Tùng đã đứng lên đấu tố trong cái buổi livestream. Qua đó thì chúng ta cũng mong các quan chức năng huyện Đức Hòa, rồi cơ quan chức năng tỉnh Long An, kể cả là trung ương, phải nhanh chóng vào cuộc xác minh để mà làm rõ, trả lời cho công luận chính thức về những cái vấn đề xảy ra tại cái nơi được xem là giả sư, giả mồ côi, để mà lấy lại sự trong sạch cho xã hội. Bởi vì nếu họ quan sai thì cơ quan chức năng trả lại cho họ minh bạch, minh oan cho họ. Còn nếu mà thực sự họ sai đúng như những gì mà cơ quan chức năng rồi dư luận người ta phản ánh, thì phải xử lý nơi nó trốn để mà làm rương, để mà lấy lại cái sự an bình, cái sự an toàn cho xã hội. Đây là một cái điều cần thiết phải làm, không thể nào mà đánh trống rồi bỏ dùi, hay là rồi hoặc là chúng ta cứ đánh chuông, đánh trống rồi sau đó chúng ta im lặng, như vậy là không được. Cảm ơn cả nhà đã chú lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những video tiếp theo. Cả nhà đừng quên cho một like. Ai chưa đăng ký kênh thì cả nhà đăng ký giúp nha. Xin tổng chào và hẹn gặp lại cả nhà.